Cục sạc pin dự phòng 20.000 mAh mà giá đang sale chưa tới 150 cành nữa. Bây giờ mấy bà không mua thì đợi tới bao giờ nữa, đúng không? Em sạc dự phòng này hay một chỗ tại vì em nó tích hợp rất là nhiều dây nè, cho nên là mấy bà có thể sạc tất cả các loại thiết bị được luôn. Tất cả các dòng điện thoại như là iPhone, Samsung, các loại thiết bị khác như là tai nghe Bluetooth nè và cầm tay. Một lần có thể sạc tới 3-4 thiết bị luôn mà không có còn phải đeo dây theo. Ngoài ra mấy bà còn sạc được laptop nè, máy tính bảng nè. Trời ơi, ta nói là quá trời đa năng luôn nha. Có cổng USB Type-C cho mấy bà luôn nè. Em này còn thể hiện cái chế độ phần trăm pin để mà biết khi nào hết pin thì mình sạc nha. Hay đi du lịch nè, hay đi tàu xe, hay về quê rồi đó, nên có cục sạc này đem theo để mà mình dự phòng. Em này cũng khá là nhỏ gọn chứ không có cồng kềnh. Ngoài ra em này còn có chế độ sạc nhanh nè và có thể sạc tới 10 lần nha. Ngoài ra em này còn có thể hiện chế độ đèn led và rất là nhiều chế độ khác nha. Thật sự là không có tin em này chưa tới 150 cành nha. Trời ơi, đang xe đó, bà hốt lẹ đi.